Mở đầu bộ phim là một khung cảnh rùng rợn. Một người đàn ông đang ra tay, sát hại chính vợ và con trai của mình. Nạn nhân sau khi chết còn bị móc toạc cả hai mắt. Đây cũng là khởi đầu cho một loạt thảm kịch rùng rợn về sau. Xin chào các bạn đã đến với kênh Pikachu Review Phim. Hôm nay mình sẽ tóm tắt bộ phim kinh dị Nhật Bản vừa mới ra mắt, dựa trên một tựa game rất nổi tiếng trên các diễn đàn mạng xã hội. Bộ phim có tên gọi The Convenience Store. Không để các bạn đợi lâu, bắt đầu vào thôi nào. Bộ phim bắt đầu vào một buổi tối nọ, một viên cảnh sát tên là Shinji nhận được cuộc gọi thông báo về một vụ án mạng xảy ra ở một cửa hàng tiện lợi. Sau khi đến nơi, nhìn thấy trước cửa hàng rất nhiều người dân hiếu kỳ kéo đến tụ tập. Nạn nhân sau đó được xác định là quản lý của cửa hàng. Điều đáng sợ là khi được tìm thấy, cái xác đã bị móc toạc hai mắt, chứng tỏ đây là một vụ án mạng giết người. Ở gần hiện trường còn có vài chiếc thẻ nhớ đã bị cháy đen. Thời điểm phát hiện cái xác, trong cửa hàng chỉ có 2 nhân viên. Một người tên là Takuda, được tìm thấy đã bất tỉnh bên trong tủ đồ, nên nhanh chóng được đưa đến bệnh viện cấp cứu. Người còn lại là Yukino, cũng là nữ chính của bộ phim. Cô gái sau đó được đưa về trụ sở để lấy lời khai. Yukino là một sinh viên có gia cảnh khó khăn, nên phải đi làm thêm để kiếm tiền trang trải cuộc sống. Cô kể rằng ca làm việc của mình bắt đầu lúc 9 giờ tối, ngay sau khi cậu đồng nghiệp Takuda vừa tan ca. Cả hai thường chỉ gặp nhau và chào hỏi vài câu xã giao, trước khi cậu thanh niên rời khỏi cửa hàng. Shinji nhìn thấy Yukino trong lúc lấy lời khai, cứ liên tục nhìn vào đồng hồ với vẻ mặt lo lắng. Cô sau đó kể rằng cách đây 4 ngày, mình đã nhận được một chiếc thẻ nhớ kỳ lạ. Hôm đó ở cửa hàng, khi định mang đống thực phẩm cũ đã hết hạn sử dụng ra bãi rác đằng sau, Yukino bắt gặp một ông lão vô gia cư. Ông ta thì thầm với cô gái rằng mình đã nằm mơ, nhìn thấy cô gặp nguy hiểm. Ông lão sau đó yêu cầu Yukino đưa đống đồ ăn trên tay cho mình, bảo rằng làm vậy thì cô sẽ được an toàn. Mặc dù được cảnh báo rằng thứ này đã hết hạn sử dụng, thế nhưng ông ta vẫn giật lấy nó rồi lập tức bỏ đi. Nghĩ rằng những lời của ông ấy chỉ là trò đùa, Yukino cũng không suy nghĩ nhiều. Cô sau đó quay lại cửa hàng để tiếp tục làm việc. Nhưng một lát sau, nhìn lại thì thấy cánh cửa đã bị mở toang từ lúc nào. Khi Yukino vừa đến đóng lại, bất chợt một gã shipper từ đâu xuất hiện, giao cho cô một gói hàng. Cô gái không nhớ mình có đặt đồ online, dù vậy nhưng vẫn nhận lấy nó. Sau khi mở ra, cô gái phát hiện bên trong có một chiếc thẻ nhớ. Mở lên xem thì thấy một đoạn video ngắn, quay trước cửa một căn nhà răng đầy những biển báo cấm vào. Yukino khai rằng mình nhận được chiếc thẻ nhớ vào lúc 4 giờ 43 phút. Thế nhưng không chỉ có một cái, mà những ngày sau đó, cứ đúng vào lúc 4 giờ 43 phút, cô lại nhận được thêm một chiếc thẻ nhớ. 4 ngày trôi qua và đã có 4 cái được gửi đến. Yukino sau đó tiếp tục thuật lại diễn biến. Vào đêm thứ hai, sau khi chốt ca và bàn giao xong công việc, cậu đồng nghiệp Takuda nhanh chóng rời đi như mọi khi. Vì được thông báo bên ngoài thùng rác hay có chuột, Yukino đã một mình ra đó để xịt thuốc khử trùng. Tại đây cô phát hiện có một chiếc xe hơi đổ phía đối diện. Trên xe là một người phụ nữ, đang nhìn chằm chằm về phía cô gái. Thấy bị phát hiện, cô ta nhanh chóng liền tăng ga rời đi. Một lát sau, trong lúc đang sắp xếp đồ đạc trong cửa hàng, bỗng có một bà lão bước vào không nói không rằng liền đi thẳng vào nhà vệ sinh. Yukino chờ một lúc lâu không thấy bà ta trở ra, bèn bước đến kiểm tra thì phát hiện bên trong không có ai. Chưa kịp hiểu chuyện gì, bất ngờ bà lão đã đứng ngay kế bên. Gương mặt hốt hoảng hỏi rằng đứa cháu trai của mình đang ở đâu. Bà ta sau đó bỗng nổi điên, bảo rằng nơi này chính là nhà con gái của mình, còn yêu cầu Yukino phải trả lại. Cô gái hoang mang không hiểu chuyện gì, thì người đàn bà ngay lập tức bỏ đi. Một lát sau khi đang kiểm tra camera, Yukino bỗng nhìn thấy một đứa trẻ đang đứng trước cửa hàng, dường như chính là đứa cháu trai của bà lão lúc nãy. Cô gái sau đó bước ra kiểm tra thì cậu bé đã biến mất, chỉ để lại trước cửa là chiếc thẻ nhớ thứ hai. Bên trong là một đoạn video khác, quay một vũng máu trên sàn nhà. Đến đêm thứ 3, Yukino đã kể cho cậu đồng nghiệp Takuda về những chiếc thẻ nhớ, nghi ngờ có kẻ đang theo dõi mình. Cậu thanh niên khuyên cô nên báo cảnh sát nếu có bất kỳ điều gì xấu xảy ra. Sau khi cậu ta đã rời đi, Yukino lại tiếp tục làm việc như mọi khi. Hôm đó điều hòa bỗng dưng bị hỏng. Cô gái vì thế phải gọi một ông thợ sửa điện đến kiểm tra. Ông ta sau đó một mình đi ra chỗ tầng hầm phía sau cửa hàng. Yukino trong lúc chờ đợi, đã vào nhà kho để lấy thêm đồ. Khi đang chuẩn bị bước ra, bỗng cánh cửa đột nhiên đóng sầm lại. Cô gái cố mở nhưng nó hoàn toàn không chút suy chuyển. Lúc này đèn trong nhà kho bỗng tắt ngấm. Yukino nhìn ra bên ngoài, bất ngờ thấy một bóng đen lướt ngang qua. Cô gái nghe thấy tiếng la hét của ông thợ điện phía sau cửa hàng. Khi nhìn vào góc phòng, cô phát hiện đứa bé trai hôm trước đang ngồi ở đó. Bất ngờ nó xoay mặt qua khiến cô gái giật mình, nhìn xuống sàn thì thấy hàng chục cây đinh nằm vương vãi. Vừa ngước lên, hồn ma một người phụ nữ từ đâu xuất hiện. Yukino kinh hãi hét lớn, ngay lập tức đèn nhà kho bỗng sáng trở lại. Lúc này bên ngoài cửa hàng có một người phụ nữ mặc áo đen, dường như là một bà đồng. Bà ta đưa cho Yukino một lá bùa, bảo rằng thứ này có thể giúp được cho cô. Nói xong thì liền nhanh chóng rời đi. Yukino sau đó vội kiểm tra camera, nhưng ông thợ điện đã biến mất không dấu vết. Đến khi cô quay lại quầy thanh toán, thì phát hiện trên bàn đã có thêm chiếc thẻ nhớ thứ 3. Đến đêm thứ 4, hôm đó là ngày nghỉ nên Yukino ở nhà. Vào khoảng 1 giờ sáng, cô nghe thấy ngoài hành lang có tiếng bước chân. Yukino run rẩy từ từ bước ra kiểm tra, bất ngờ một bóng đen xuất hiện ngay sau lưng khiến cô gái giật mình. Vừa quay lại thì thấy cái ly để trên bàn đã bị vỡ từ lúc nào. Chưa hiểu chuyện gì, bỗng lại có tiếng động lạ phát ra trong phòng ngủ. Cô gái bước vào, từ từ ghé đầu xuống dưới gầm giường,
thì kinh hãi khi thấy hồn ma người phụ nữ lần trước. Tuy nhiên một lát sau khi nhìn lại thì bà ta đã biến mất. Thay vào đó lại là chiếc thẻ nhớ thứ tư. Ông cảnh sát Shinji sau khi nghe xong, cảm thấy bán tính bán nghi, tuy nhiên vẫn yêu cầu Yukino kể về cái đêm cô phát hiện xác người quản lý bên dưới tầng hầm. Yukino bảo rằng vào hôm đó, khi mình đến cửa hàng thì không thấy cậu đồng nghiệp Takuda, cho rằng cậu ta đã về từ trước. Một lát sau trong lúc đang làm việc, bỗng điện trong cửa hàng chợt tắt. Yukino vừa quay qua thì nhìn thấy đồ vật trong cửa hàng đã thay đổi. Trên kệ hàng là những chiếc màn hình TV, trong khi dưới sàn thì đầy rẫy những cây đinh. Cô gái định ra ngoài tìm người giúp đỡ, nhưng phát hiện cửa đã bị khóa. Bất ngờ hồn ma người đàn bà lần trước lại xuất hiện. Đôi mắt bà ta bị khoét sâu, chỉ còn 2 lỗ đen đáng sợ. Yukino vội chạy đến chỗ nhà kho, nhưng cửa cũng không mở được. Người đàn bà sau đó từ từ tiến đến chỗ cô gái. Yukino đến khi nhìn lại thì hồn ma người phụ nữ đã biến mất. Trong khi lá bùa lần trước cô nhận được lúc này cũng bị cháy thành tro. Một chiếc tivi gần đó bỗng dưng tự bật mở. Trên màn hình là cậu bé trai hôm trước, đang đứng ở chỗ tầng hầm phía sau cửa hàng. Nghĩ rằng có gì đó bên dưới, Yukino bèn nhanh chóng đi đến đó kiểm tra. Khi vừa bước xuống, đập vào mắt cô gái là xác chết ghê rợn của ông quản lý. Sau khi kể xong câu chuyện thì cũng đã gần 4 giờ 30 sáng. Yukino đưa ra 4 chiếc thẻ nhớ và bảo Shinji nên xem qua để tiện cho việc điều tra. Ông ta sau đó mở chiếc thẻ nhớ thứ 3, quay cảnh một người đàn ông đang sát hại vợ và con trai của mình. Chiếc thẻ nhớ thứ 4 thì khác biệt với số còn lại. Nó quay cảnh Yukino đang ngồi một mình trong căn hộ. Sau khi xem tất cả nhưng không thể rút ra được kết luận gì đáng giá, Shinji đành cho cô gái tạm rời đi. Yukino nhìn thấy mẹ đến đón thì vô cùng vui mừng, vội đến ôm chầm lấy bà như vừa trút được gánh nặng. Về phía Shinji, sau đó bắt tay vào công cuộc điều tra. Những phân cảnh được quay trong 4 chiếc thẻ nhớ được xác định đều là thật, chứng tỏ đây có thể là một vụ giết người liên hoàn. Trưa hôm đó, vợ của Shinji đã đến văn phòng để thăm ông ta, sẵn tiện thông báo một tin vui rằng cô đã mang thai. Shinji vô cùng bất ngờ không giấu được niềm hạnh phúc. Ông ta sau đó một mình lên sân thượng để điều tra thông tin về vụ án mạng được quay trong chiếc thẻ nhớ. Lúc này bỗng phát hiện cánh cửa nhà kho gần đó đang hé mở. Tuy nhiên khi đến kiểm tra thì lại không có ai bên trong. Chiều hôm đó, Shinji đã đến gặp ông shipper, người từng giao kiện hàng cho Yukino, để hỏi ông ta về địa chỉ của gói hàng. Tuy nhiên ông shipper bảo rằng gói hàng đó không có địa chỉ người gửi, cũng không biết ai đã mang nó đến. Không thu thập được gì, Shinji sau đó lên xe định về trụ sở. Bỗng dưng có một ông lão vô gia cư bước đến, muốn xin chút thức ăn. Đổi lại ông ta hứa sẽ giúp Shinji được an toàn. Nghĩ rằng chỉ là những lời nói nhảm từ một lão vô gia cư, Shinji không quan tâm liền nhanh chóng rời đi. Vào ngày thứ 2 trong cuộc điều tra, bà lão kỳ lạ ở cửa hàng lần trước bỗng xuất hiện trước sở cảnh sát. Shinji đang ngồi làm việc trong phòng, bất ngờ phát hiện một đứa bé trai đang ngồi ngay dưới chân của mình. Lúc này bà lão bỗng xông vào, liên tục gọi tên cậu bé. Shinji khi nhìn lại thì đứa trẻ đó đã biến đâu mất. Mặc dù linh cảm có gì đó không đúng, nhưng ông ta vẫn kiên trì điều tra về vụ án được quay trong chiếc thẻ nhớ. Cuối cùng đã xác minh được nó xảy ra vào năm 2009. Một người đàn ông có vấn đề về tâm thần, trong lúc căn bệnh tái phát đã ra tay giết vợ và con trai. Vũ khí được xác định là một cây đinh dài 5 inch. Xác của người vợ sau đó còn bị móc toạc cả hai mắt. Toàn bộ diễn biến đều được camera ghi hình lại và chứa trong 4 chiếc thẻ nhớ. Shinji khi kiểm tra hình của các nạn nhân thì giật mình khi thấy gương mặt của đứa con trai giống hệt với đứa trẻ mình gặp lúc nãy. Đến ngày thứ 3, khi ngồi trên sân thượng xem lại những đoạn video trong chiếc thẻ nhớ, Shinji cảm thấy lạ khi chiếc thẻ nhớ thứ 4, vốn được quay tại nhà của Yukino, thì giờ đây nội dung đã thay đổi. Trong video lúc này chính là hình ảnh ông ta đang ngồi trên sân thượng, và góc quay dường như đến từ chỗ nhà kho gần đó. Nghĩ rằng có ai đó ở bên trong, Shinji bèn từ từ bước đến kiểm tra, nhưng vẫn hoàn toàn không tìm thấy gì. Tối đó khi mọi người đã về hết, Shinji vẫn ở lại văn phòng để làm việc. Lúc này bỗng có tiếng động phát ra từ căn phòng gần đó. Shinji không tin vào mắt mình, khi thấy một bóng người phụ nữ đang từ từ hé đầu qua khung cửa. Đến ngày thứ 4, Shinji quyết định quay lại chỗ cửa hàng tiện lợi để điều tra. Khi ông ta đi vào nhà kho, mở tủ đồ thì phát hiện đứa bé trai lần trước đang ngồi bên trong. Chưa kịp giật mình, nhìn xuống sàn thì thấy hàng chục cây đinh nằm vương vãi. Shinji kinh hãi bèn bỏ chạy ra ngoài. Lúc này người phụ nữ bí ẩn lần trước lại xuất hiện, đưa ra một lá bùa và bảo thứ này có thể giúp được ông. Tuy nhiên thay vì nhận nó, Shinji lại đuổi người phụ nữ ra khỏi cửa hàng, bảo rằng khu vực này đã bị phong tỏa. Sau khi về sở cảnh sát, Shinji nhận được tin cậu đồng nghiệp Takuda đã tỉnh lại. Ông ta bèn tức tốc chạy đến gặp cậu thanh niên, muốn hỏi những chuyện đã xảy ra vào đêm hôm đó. Takuda gương mặt vẫn còn hoang mang, tiết lộ rằng vào vài ngày trước khi xác người quản lý được phát hiện, cậu ta đã nhìn thấy một người phụ nữ lạ ngồi bên trong chiếc xe ô tô đổ trước cửa hàng. Đến gần bắt chuyện mới biết được cô ta là quản lý khu vực. Dù đã có gia đình, nhưng lại là người tình bí mật của ông quản lý. Takuda từng nhìn thấy bọn họ lén lút xuống tầng hầm khá nhiều lần trước đây. Vào đêm thứ 3, khi biết Yukino nhận được những chiếc thẻ nhớ lạ, nghi ngờ có kẻ đang theo dõi cô gái,
Takuda đêm đó vì thế đã không về nhà, mà lén trốn bên ngoài để quan sát. Khi nhìn thấy ông thợ điện đến sửa máy lạnh, cậu ta nghi ngờ ông ấy chính là kẻ quấy rối Yukino. Nên nhân lúc người đàn ông đang làm việc phía sau nhà, Takuda đã cầm một thanh sắt lao đến tấn công, khiến ông ta sợ hãi bỏ chạy. Takuda sau đó tiếp tục kể lại, vào đêm phát hiện xác của người quản lý, cậu ta đã nhìn thấy Yukino nằm ngất xỉu bên ngoài cửa hàng. Khi vừa đến gần định gọi cô gái dậy, bất ngờ ông lão Wozaku từ đằng sau xuất hiện đánh lén, khiến cậu thanh niên gục ngay tại chỗ. Shinji cảm thấy lạ khi Yukino chưa từng kể về chi tiết này cho ông ta. Takuda tiết lộ rằng vài ngày trước, đã lén lắp một chiếc camera ẩn trong nhà kho cửa hàng, với mục đích tìm ra kẻ đang theo dõi Yukino. Shinji nghe đến đây bèn tức tốc chạy thẳng đến chỗ cửa hàng, định tìm chiếc camera để biết được sự thật gì đang ẩn giấu. Khi ông ta đến nơi thì trời cũng đã tối. Vừa bước vào bên trong, bất ngờ cánh cửa đằng sau đóng sầm lại, đèn xung quanh cũng chợt tắt. Shinji đến khi nhìn lại, phát hiện dưới sàn phủ đầy những cây đinh. Đồ vật trên kệ cũng thay đổi, biến thành những chiếc màn hình TV. Shinji chạy đến định mở cửa nhà kho, nhưng phát hiện nó đã bị khóa. Lúc này hồn ma người phụ nữ đáng sợ lần trước lại xuất hiện, khiến ông ta kinh hãi liên tục đập cửa, cuối cùng đã thành công mở được nó. Shinji chạy vào bên trong tìm kiếm, cuối cùng đã phát hiện chiếc camera ẩn. Khi mở ra xem thì phát hiện vào đêm hôm đó, sau khi cậu đồng nghiệp Takuda ngất xỉu, Yukino cùng ông lão Wozaku mang cậu ta nhốt vào bên trong tủ đồ. Ông lão sau đó hỏi về những chiếc thẻ nhớ mà Yukino đã nhận được. Khi biết cô đã nhận đủ 4 cái, ông ta bèn yêu cầu cô gái copy nó ra thêm một bản nữa. Yukino mặc dù hoang mang nhưng vẫn làm theo. Ông lão sau đó giải thích rằng cửa hàng này trước đây tồn tại một lời nguyền đáng sợ của hai mẹ con người phụ nữ. Khi một người nào đó nhận được 4 chiếc thẻ nhớ, thì sau 4 ngày sẽ dính phải lời nguyền, mất đi người mà mình yêu thương nhất. Cách duy nhất để phá giải lời nguyền chính là copy những chiếc thẻ nhớ và đưa nó cho một người khác xem trước khi đồng hồ chuyển sang ngày thứ 5. Ông lão sau đó bày kế hoạch cho Yukino, yêu cầu cô gái gọi cảnh sát để thông báo về xác chết bên dưới tầng hầm, nhân cơ hội đó đưa luôn những chiếc thẻ nhớ cho bọn họ. Lúc này Shinji mới nhận ra bản thân đã bị lừa. Ông ta đã xem qua 4 chiếc thẻ nhớ mà Yukino đưa cho. Do đó lời nguyền cũng chuyển từ cô gái sang ông ấy. Đây cũng là lý do mà cô gái luôn trong trạng thái lo lắng, liên tục nhìn đồng hồ vì sợ sẽ qua ngày mới. Shinji lúc này vội mở đồng hồ lên xem, thì phát hiện đã sang ngày thứ 5 kể từ lúc ông ta xem những chiếc thẻ nhớ. Nghĩ đến đây người đàn ông vội tức tốc lên xe chạy về nhà, lo rằng vợ mình sẽ là nạn nhân bị lời nguyền. Tuy nhiên về đến nơi thì phát hiện cô gái vẫn còn sống. Lúc này Shinji mới bàng hoàng nhận ra, mục tiêu mà lời nguyền nhắm đến không phải vợ ông ta, mà chính là đứa con trong bụng, cũng chính là người mà ông yêu thương nhất. Quay lại quá khứ trước đây, nạn nhân đầu tiên của lời nguyền, không ai khác chính là người phụ nữ quản lý khu vực. Cô ta đã nhận đủ 4 chiếc thẻ nhớ, sau đó vô tình đưa cho ông quản lý. Thế nhưng ông ta không quan tâm mà liền đốt chúng đi. Lời nguyền sau đó kích hoạt, trong lúc cả hai đang vui vẻ bên dưới tầng hầm, khiến ông quản lý chết ngay trước mắt người phụ nữ. Đó cũng là lý do cô ta thường xuyên ngồi quan sát bên ngoài cửa hàng, vì lo sợ cái xác dưới tầng hầm sẽ bị phát hiện. Bộ phim đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem, hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.